Hello, xin chào anh em. Hôm nay mình sẽ đập thùng ra mình test thử cái máy mình cắt cỏ mình mới mua về nè anh em ơi. Đó. Đây là cái Gobin T415 nha. Gobin gì ta? NTB 415. Đó, anh em thấy rõ không? Cái này 2 bê tông nha anh em. Cái này mình mua máy cũ của người ta lại. Máy này theo chủ nói là còn 95%. Cái này mình mua 3,3 triệu. Hôm nay mình sẽ test nó rồi mình sẽ mở ra cho anh em coi, cho anh em hiểu về cắt cỏ đồ. Mình chỉ mở dàn áo dàn lông rồi ra mình coi thôi nha, chứ mình không dám mở bê tông đâu. Rồi bây giờ mình sẽ cho nó nổ thử một cái. Này là tại vì sao nó còn cái bô gin nè, mình cho nó nổ thử một cái coi nó ấm không, rồi mình sẽ mở cái bô này ra cho nó ra làng chơi, có làng qua sớm chơi. Đó. Là bình xăng của nó. Cái này chạy 2 thì nghe anh em. Cái này là xăng khoan nhớt. Cái này mình đang mua đừng mình thử cho mô hình tàu kéo cứu hộ mình. Đổ xăng vô. Cái này nhìn rất là lạ, cái này thuộc dạng là cũng như hàng hiếm á. Đây. Đó. Rồi mình sẽ cho nó nổ nha, nhẹ một cái đi rồi mình sẽ mở nó ra sau ha. Cho anh em nghe thử cái hơi nó một cái đi rồi mình mở nó cái bô nó ra. Gắn mình xăng vô. Cái này mà đặt dưới xà lan chạy là xà lan mô hình chạy là nhức nách luôn. Cái này mình chưa có làm hộp số nha. Cái này mình mới mua về được mình thử nghiệm thôi. Sau đó mình coi đàng hoàng hết trơn rồi mình mới canh hộp số truyền dịch mình mới đặt người ta làm. Cái này thì không có đề, máy này zin của nó thì không có đề, nhưng mà mình kêu anh thợ chế đề cho mình luôn. Đây, đây chưa qua xăng, chưa. Rồi anh em ơi, động con tay nó lên gà quá, nóng đó. Ok rồi đó. Dạ. Còn ngợp xăng anh em ơi, tại vì xăng chưa qua hết được. Giữ chưa đây, garanti nha anh em, đó là đang garanti đó.
Thôi qua coi. Tầm mai. Khỏi quá anh em ơi. Rồi bây giờ mình sẽ tháo dàn lông nó ra, tháo luôn cái bô ra luôn nha. Mình sẽ cho nó nổ banh sớm. coi tháo cái bô nó ra nó nổ sẽ như thế nào nha. Cái này xài bô ấm bởi vì nên nghe còn nhỏ lắm, để mình sẽ tháo nó ra. Máy này cũng dễ xài lắm anh em ơi, chỉ cần một cây lục giác nè, cái dít với chìa khóa 13 là mình mở nó hết ra luôn đó. Đây mình sẽ mở bogie ra. Anh em đáy quay lần gần cho anh em thấy cho nó gõ chút xíu, lấy nét đồ. Cái này là 2 bê tông nha, cái này mình mua hàng bãi về, cái này mua đừng chuẩn bị thử nghiệm cho tàu cứu hộ mô hình của mình á các bạn, chiếc cứu hộ 3 mét á. Mình mới mua có cái đầu tại vì nó mắc quá các bạn ơi. Mình mua cái đầu về mình còn phải thử coi thử rồi coi rồi mình mới làm hộp số nữa. Hộp số tiến lùi đừng nâng cái chân vịt xài lên tới mình tính xài tới chân vịt 1,8 5 cánh lần. Máy này toàn xài lục giác không à các bạn ơi, tại vì mở nó phải có lục giác được. Này có một cây một, cái cần mở 2 con là mở ra. Đó, anh em thấy cái đầu nó không? Đây, 2 bê tông nha. Theo mình được biết là mình nghe nói là cái này như là bê tông là 36 ly. Là cái máy này 72cc á các bạn. Đây cái vàng lông vàng lá đây. Đó. Rồi mình sẽ mở tiếp cái này kêu bằng cái gì trời, cái nhông chuông. Đúng rồi, mở cái nhông chuông ra luôn nha các bạn. Mình mở nhông chuông ra chạy sao được. Mở cái bô ra các bạn, mở cái bô ra cho nó nổ la làng các bạn. Đây mình sẽ mở cái bô luôn. Cái máy này nó cũng khó xài lắm nha các bạn, tại vì nó 2 bê tông á. Nó 2 bê tông thì nó có tới 2 con heo săn rồi. 2 con heo săn bởi vì nó khó chỉnh. Nếu mà các bạn không biết chỉnh thì nó một cái máy chạy nhanh, một cái máy bị nặng á thì nó sẽ yếu xìu và nó không có mạnh được. Phải chỉnh sao mà cho 2 cái nó đều nhau á, lúc đó mới phát huy hết tác dụng đó. Cái bình xăng này thì thợ đã chỉnh sẵn hết trơn rồi, bởi vì mình sẽ không có đụng tới nó nha. Ông thợ cũng có dặn là đừng có nên đụng tới nó, bởi vì nó khó chỉnh lắm. Đỡ mà nó nặng nhẹ chút xíu nó yếu xìu cái máy mình chạy không được. Máy cắt cỏ thì nhiều loại lắm, Mitsubishi rồi 6D nó tùm lum chứ. Mà tại vì mình mua cái máy này là nó lạ con cái là nó 2 bê tông á các bạn, chứ mình thấy nó ngầu á nên mình mua nó. Chứ mua mấy cái 1 bê tông kia thì có nhóc chân á, mấy cái kia thì dễ mua lắm chứ nó rẻ hơn cái này nhiều.
Cái này nữa mình còn phải làm tản nhiệt nước rồi cho nó nữa mới được các bạn, chứ mình để không gì chạy không được đâu, chạy vẫn được nữa mà nó nóng lắm. Mình phải làm tản nhiệt nước cho đi qua đầu bê tông á, làm mát nó, như mình mới nè có chút xíu hồi nãy mà nó nóng nè. Đó, bây giờ mình sẽ để cho nó như vậy rồi mình sẽ đời máy lên cho nó nổ đa làng nha các bạn. Đây là chỉ cho anh em một chút xíu rồi kiểm tra máy. Đó nè, khi mà mình mở bô ra mình sẽ thấy hai đầu bê tông, qua để mình quay gần cho anh em coi. Khi mà mình quay gần đây nè, mình mở cái bô ra nè, đó mình sẽ thấy hai đầu bê tông. Mình thì không phải thợ nhưng mà mình cũng biết được có chút xíu là nó, mình muốn kiểm tra thì mình mở ra như vậy nè, mình dòm thấy bê tông nó không bị sọc á các bạn. Bê tông semi nó không có bị sọc với bạc bọng đâu nè, nó còn kín hơn á, là cũng ok rồi. Nói với mình lăn máy nè, lăn máy nè, khi mà bê tông đẩy lên mà mình thấy cái máy nó nặng á, là có nghĩa là hơi nó còn kín đó các bạn. Chứ lăn nhẹ hiệu là nó bị xì hơi, là kiểu như là nó bị mòn bạc á. Đó, cái đó là cũng là một số một kinh nghiệm theo mình biết thôi, chứ mình không phải thợ nha. Cái nào mà nói sai thì anh em thông cảm bỏ qua giùm nha. Cái máy này mình cũng không biết của hãng nào luôn, chỉ biết thấy nó lạ thì mua thôi. Cái này là cái Gobin T415 hai bích tông. Đây là xăng con, mình xăng con. Đây có đóng mã số gì nè, mã số gì cũng không biết luôn. Đó, xăng con. Đây là lượt này, không biết phải của Trung Quốc không biết. Trung Quốc thì chắc không phải của Nhật đâu. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ câu bình xăng vô, mình sẽ đợi nó cho nó la làng, nghe cái tiếng thử rồi như sao. Tại nãy gắn bộ ấm thì nó khác. Đó, anh em muốn mua máy cắt cỏ thì có thể mua về chơi cũng được, mà mua giờ là mình phải làm cái tản nhiệt nước lại nghe anh em. Làm chỗ này nè, cho nước đi vô mấy kẻ này nè. Nữa mình làm xong mình sẽ quay cho anh em coi, chứ để gì chạy thì nó nóng lắm, chịu không nổi đâu, nó bị lúp bê á, đứng máy luôn á. Rồi bây giờ mình sẽ bắt bình xăng con vô, bắt bình xăng vô với. Rồi tắt, điếc lỗ tai quá.
Rồi, nãy giờ mình chạy thì mình thấy nó nổ rất là nhức nách nha, nghe rất là đã. Thì này có cái điều là nó mình chạy chút xíu thì mình thấy nó nóng, đúng rồi, máy thì chạy phải nóng rồi, nhưng mà mình không biết mình chạy lâu thì nó chịu nổi hay không. Nhưng mà hãng người ta làm ra thì chắc chắn là phải chạy chứ sao không chạy được. Nhưng mà có những điều là mình kỹ á các bạn, mình kỹ thì mình khoét cái này một cái, mình làm tản nhiệt nước cho nó đó. Thì cái này mình còn phải dọn đây nữa, chứ mấy cái con ốc này nè mình phải tháo ra, mình sơn nó lại màu khác rồi mình mới gáp vô nữa, kiểu như mình làm của mà. Chiếc này mình làm cho mình chơi chứ mình không có bán đó. Anh em nghe cái tiếng nói sao, nghe cái tiếng nói sao thì để cái comment lại nha, chứ mình thấy là điếc lỗ tai á. Mình mở bô ra chịu không nổi được. Đây là cái bô ấm của nó đây, cái bô không phải bô ấm mà bô này không biết có lượt cái giống không mà gắn vô thì nghe nó ấm lại đều lại. Rồi chào tạm biệt anh em nha, hẹn anh em ở những clip sau. Chừng nào mà mình có gắn hộp số thử máy mình sẽ quay cho anh em coi, đánh giá nó. Rồi anh em thấy hay nhớ like và subscribe cho Hoàng Thanh nha. Rồi Hoàng Thanh xin chào tạm biệt tất cả anh em.